Thật tiếc nếu bạn chưa từng làm thử món thịt kho trứng với coca. Thịt mềm thơm, đậm vị, ăn cực kỳ đưa cơm. Đầu tiên, bạn áp chảo thịt cho ra bớt mỡ, rồi ướp với gói gia vị kho thịt mua sẵn. Tiếp theo, bạn cho một chai coca vào kho trong vòng 30 phút. Thực sự bất ngờ với cách kho này các bạn ạ. Vừa dễ mà cực kỳ ngon luôn. Mời các bạn ăn cùng mình nha.